em đã quay trở lại với Lisa Channel và hôm nay trên tay chị đang có một quyền lực để bàn công chúa rất là dễ thương nè. Các em có nhận ra những nàng công chúa này không nhỉ? Và hôm nay chị sẽ hướng dẫn cho các em cách làm quyền lực để bàn này nhé. Chúng ta sẽ cần tờ giấy có kích thước là 18 và 11 cm nhé. Và chúng ta sẽ có tất cả là 12 tờ giấy cho 12 tháng. Và chúng ta sẽ bắt đầu trang trí nha. Và hôm nay thì chị sẽ sử dụng bút highlight để trang trí nhé. Chúng ta sẽ vẽ những đường kẻ ngang nè, những đường kẻ dọc nè, những đường xéo nè, những đường caro nè. Và chuẩn bị cho chị một tờ giấy nhỏ có kích thước là 8 và 5 cm nhé. Sau đó thì chúng ta sẽ viết thứ ngày tháng lên trên tờ giấy nhỏ này nha. Đầu tiên thì chị sẽ viết tháng 1 nè. Và chị sẽ sử dụng băng keo hai mặt hoặc là các em có thể xài hồi dán để dán vô nhé. Và chị sẽ sử dụng những sticker công chúa đã làm lần trước để dán trang trí quyền lực của mình nhé. Nếu như các em không thích thì chúng ta có thể sử dụng những sticker hình khác cũng được nè.
em sẽ gấp theo giống như của chị nè, làm một cái chân để lịch nha. Như vậy là chúng ta đã có một cái lịch để bàn rất là dễ thương rồi đúng không nè? Và bây giờ các em hãy làm thử ngay cho mình một cái lịch để bàn thật là đáng yêu chào đón một năm mới nhé.